Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh của bản lĩnh official của mình. Rồi hôm nay là ngày cuối tuần và mình sẽ dành thời gian để làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong tuần tới. Và chúng ta sẽ cùng nhau xem là thị trường tuần tới thì chúng ta sẽ có những cái điểm vào lệnh như thế nào và xu hướng ra làm sao. Chúng ta sẽ tìm được cái điểm entry vào lệnh làm sao nó tối ưu nhất. Và mình sẽ chia sẻ những cái điểm entry cũng như những cái phân tích của mình để chia sẻ cho mọi người tham khảo. Còn tất cả những cái gì phân tích hay là đưa ra cho mọi người thì không phải lời khuyên, mà mình chỉ chia sẻ dựa trên những cái kinh nghiệm cũng như những kiến thức của mình hay thôi. Chia sẻ cho mọi người như vậy thì cũng mong muốn là gì ạ, nếu như mọi người kết hợp được với plan của mọi người, làm sao chúng ta đưa ra được những cái giao dịch, những kế hoạch giao dịch nó hoàn hảo nhất, nó tối ưu nhất, thì chúng ta sẽ cố gắng vào lệnh và chúng ta kiếm được nhiều tiền ở thị trường forex này. Và ngược lại thì mình cũng khuyên mọi người là gì, dù chúng ta đánh như thế nào chăng nữa thì cái việc quản lý vốn hay là cái việc quản lý cảm xúc nó vẫn là một cái việc rất là quan trọng. Và trong những cái ngày cuối năm này thì mình biết là rất nhiều anh chị là chúng ta có những cái hội tất niên, rồi chúng ta có những cái party GN vân vân các kiểu, thì uống rượu uống bia là việc không thể tránh khỏi. Thế nên là cái việc mà mọi người đã uống rượu uống bia rồi thì mình khuyên thật lòng là đừng có đụng đến thị trường và đừng có mở đến ra xem, bởi vì lúc đó chúng ta không điều khiển cái cảm xúc cũng như là cái hành vi của mình đâu, và nó có thể dẫn tới những cái sai sót và chúng ta có thể mất cả Tết luôn. Nên tốt nhất là gì, nếu chúng ta quá bận hoặc chúng ta đã đi uống đi nhậu thì chúng ta tốt nhất là không nên đụng vào thị trường đó, ngừng giao dịch luôn, nghỉ ra Tết chúng ta đánh cũng vẫn được, không sao cả. Còn nếu chúng ta không phải là cái người mà thích nhậu nhẹt không uống thì chúng ta phải giao dịch bình thường, không sao hết. Nhưng cái thời khắc cuối năm này chúng ta nên dành thời gian nhiều hơn cho gia đình đó. Thị trường chúng ta kiếm cả năm rồi thì không có kiếm thêm một tuần thì nó cũng không giàu nghèo hơn được đâu, nhưng mà chúng ta dành thời gian bên gia đình thì đây là những khoảng thời gian mà đẹp nhất để chúng ta chuẩn bị cho một cái Tết đó, năm mới, đúng không nào. Rồi, thế thì nhìn qua về thị trường tuần tới, về tin tức đi. Chúng ta sẽ có tin vào ngày thứ ba này, ngày thứ tư chúng ta có tin liên quan đến ngày tuần sau thứ tư sẽ là bảng lương phi nông nghiệp non farm đó. Thì mình cũng không biết tại sao cái tin này xảy ra vào ngày thứ tư, tại vì tuần trước thì nó không có xảy ra, không công bố vào ngày thứ sáu rồi, thì tuần này lại xảy ra vào ngày thứ tư cơ. Tháng trước thì xảy ra vào ngày thứ ba, còn tháng này thì xảy ra vào ngày thứ tư. Như vậy thì thứ tư tuần này chúng ta sẽ lại có tin non farm rất là mạnh, chúng ta cần phải lưu ý. Thứ năm chúng ta vẫn có GDP, chúng ta có trợ cấp thất nghiệp. Thứ sáu chúng ta có CPI, sẽ rơi vào thứ sáu chứ không phải rơi vào thứ tư như bình thường đó. Thì chúng ta cũng sẽ cần phải cân nhắc tin tức mà nó thay đổi loạn như vậy, chứng tỏ là có rất nhiều những cái biến động của thị trường mà chúng ta không thể lường trước được, nên chúng ta phải cẩn thận hơn, được chưa? Rồi, còn bây giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích biểu đồ nến nhé. Đầu tiên thì mình vẫn sẽ bắt đầu với con DXY trước. Đây, con DXY cho mọi người xem. Rất là sorry mọi người, bởi vì hôm nay mình không có ngồi máy tính cây của mình ngồi laptop, nên thành ra là cái lắp của mình nó hơi đơ một tí. Thì có chỗ nào mọi người xem mà nó bị giật hoặc không hiểu hay là cần mình phải phân tích lại thì có thể inbox riêng cho mình nhé. Rồi, thế thì con DXY này trước đã. Chúng ta có thể thấy là con sóng 4 nó đóng cửa ở trên này và hiện tại đang đi xuống sóng 5, đúng chưa? Xong xuống sóng 5 thì nó mới có 1, 2, 3 đang hồi lên con sóng 4 và sẽ còn xuống một con 5 nữa, tức là khả năng cao sẽ có một nhịp xuống như thế này. Có thể không xuống tới nơi như mình vẽ, nhưng mà kiểu gì cũng còn một nhịp giảm nữa, được chưa? Và ở đây thì chúng ta thấy là hiện tại thị trường nó cũng đi ngang thôi. Ở đây chúng ta có cái đỉnh ở đây và có đáy ở đây, đúng chưa? Nhưng mà về mặt sóng thì sóng 4 đủ rồi và đang sóng 5. Có mỗi tội là nó quét qua đây một cái, tụt xuống xong đang rút dâu lên, và đang rút dâu lên để điều chỉnh lại cân bằng lại với thị trường thôi, chứ cũng không có gì cả. Đó, thì sang tuần sau với cái kênh nến hồi lên như vậy thì mình nghĩ là khả năng đầu tuần nhé, DI nó sẽ còn có thể lên thêm một ít nữa, tại vì nó đang tạo tín hiệu tăng khá là mạnh đó, và nến thì cũng đang ủng hộ cho tăng, nên mình nghĩ đầu tuần thì khả năng DI có thể nó sẽ còn tăng thêm một nhịp nhẹ nữa, rồi sau đó bắt đầu đến giữa tuần thì nó giảm tiếp, tại vì đấy là cái trend của nó trong cái gian hiện tại rồi. Sang đến D mọi người sẽ thấy rõ hơn này, đây mọi người có thể thấy sang đến D này thì hiện tại là gì ạ, nó đã lấp cái gap đây rồi, và ở đây thì mọi người thấy là cái vùng đáy ở đây này nó cũng đã bị đâm qua rồi. Như vậy là gì, nó cũng thiên về trường hợp là nó muốn tăng thêm một tí nữa, nhưng mà nó có một cái vấn đề là cái nến D của ngày hôm thứ sáu vừa rồi đóng cửa nó lại là một cái nến D bao trùm. Thế nên chúng ta cũng cần phải để ý vào cái cây nến D ngày thứ hai, xem là liệu rằng nó có tiếp diễn được cái xu hướng giảm này hay không. Nếu trong trường hợp đến D ngày thứ hai đóng đỏ
thì khả năng là nó sẽ giảm luôn, nó không quay đầu lên nữa. Nhưng mà nếu trong trường hợp ngày đến đây ngày thứ hai mà nó rút chân lên hoặc là nó đóng xanh đi lên thì có khả năng nó sẽ tiếp diễn cái xuống tăng tiếp cho đến ngày non farm, thì có khi là công bố xong nó mới sập. Tóm lại là chúng ta cần phải lưu ý, tại vì trong các khung thì nó sẽ có những tín hiệu tăng và giảm, nó sẽ bị mâu thuẫn nhau. Nhưng chúng ta nhìn vào khung lớn thì chúng ta phân tích xu hướng của tuần thì sẽ ưu tiên cho việc là giảm tiếp, xu hướng của ngày hiện tại bây giờ thì cũng ưu tiên cho việc là giảm tiếp, nhưng mà có thể đầu tuần nó sẽ điều chỉnh. Đó thì chúng ta cũng phải lưu ý, được chưa? Còn chúng ta sẽ quan sát chủ yếu là ngày thứ hai xem đến D của nó đóng màu gì thì chúng ta sẽ biết được là nó có tiếp diễn được cái xu hướng giảm này hay không, hay là nó đóng đến như vậy thì nó sẽ đi lên tiếp, được chưa? Đó thì đó là con DXY, mọi người sẽ tham khảo con này nhá. Còn dựa vào DXY chúng ta sẽ phân tích các cặp tiền, còn bây giờ chúng ta sẽ tập trung vào phân tích con vàng, và đấy là cái con mà chúng ta sẽ cần phải phân tích kỹ nhất, đúng không ạ? Rồi sang đến con vàng ở đây đi, thì chúng ta mở đến tuần ra này, mọi người thấy đến tuần đúng không ạ? Đến tuần của con vàng là một cây nến mà cũng rất là khó chịu. Đó, tuần trước con vàng nó đỏ một cây đỏ dài, tuần này thì nó lại rút dâu một cây cũng dài luôn, thấp nhất, giá thấp nhất của nó về, nếu mình nhớ không nhầm nó gần về đến 4.400 thì nó rút dâu lên và rút lên rất là mạnh, mọi người thấy không ạ? Rút lên rất là mạnh, từ 4.400 rút lên đây trong vòng có một hai hôm thôi. Tại vì nói thật với mọi người là thời gian gần đây vàng nó chạy 100 giá 200 giá một ngày nó là quá bình thường. Một nến M15 nó có thể chạy đến vài chục giá rồi, 50 giá 70 giá luôn. Thì thực sự trong thời gian gần đây ấy, là cái thời gian mà biến động nhất trong lịch sử của con vàng này. Chưa bao giờ con vàng nó biến động một cái cách kinh khủng như vậy. Cái cú sập này cũng là cú sập lịch sử, và cú hồi này cũng là cú hồi lịch sử luôn. Đi 500 giá trong 1-2 hôm nó là quá nhẹ nhàng với con vàng này luôn. Đó thì mọi người phải làm quen dần với cái biên độ lớn như vậy. Đương nhiên khi mà thị trường nó ổn định trở lại thì biên độ nó sẽ co lại, nhưng mà hiện tại bây giờ với những cái loạn lạc của thị trường như vậy, rồi là với những cái tin tức về chiến tranh, rồi là về căng thẳng thương mại như vậy, thì thực sự để mà nói con vàng này ổn định là rất khó, đúng không ạ? Thế thì nhìn về xu hướng của đến tuần, mọi người thể thấy là ở đây 1, 2, 3, 4 và 5 ưu tiên cho việc là nó sẽ tăng lên con sóng 5 trên này. Đó, sẽ ưu tiên cho việc tăng con sóng 5 nhé. Tức là đến tuần thì con vàng này sẽ ưu tiên là tăng tiếp, có thể lên quá cả cái vùng đỉnh luôn, và lên tận 6.000 là chuyện bình thường. Đó, tuy nhiên thì nếu mà nhìn vào khung nhỏ ấy, thì nó lại có một cái chuyện mâu thuẫn như vậy. Mọi người sẽ nhìn sang khung D nhé. Đây, đến D đây. Sorry mọi người là cái trading view của mình nó hơi lag một chút. Đó. Và cái tuần vừa rồi thực sự là cái tuần mà khó giao dịch rất nhiều. Mình gần như 2 hôm vừa rồi không có một cái lệnh nào luôn. Đầu tuần thì có một vài lệnh, nhưng mà 2 hôm vừa rồi thì mình không có lệnh nào hết. Rồi đây, nhìn ở đây thì rõ ràng là con sóng 4 nó chạm vào đúng cái đường trendline thì nó bật lên, đúng không ạ? Nhưng mà tuy nhiên ấy, nó có một cái vấn đề là con sóng 4 này liệu rằng nó đã hoàn thành hay chưa thì mình không dám chắc. Bởi vì sao lại như vậy? Bởi vì rõ ràng là cái nhịp điều chỉnh này nó điều chỉnh quá nhanh, và thông thường những con sóng điều chỉnh nó phải đủ ABC, chứ nó không có một nhịp mạnh như vậy. Nếu mà trong trường hợp ví dụ nhịp 2 này nó là một cái nhịp rất là ngắn và nó bé thì có thể nó sẽ không rõ con ABC, nhưng một cái nhịp dài ngoằng như vậy, đi một đoạn dài như vậy mà bạn không có nhịp ABC thì nó khá là vô lý. Đó, đương nhiên là những cái trường hợp xảy ra thì có thể xác suất nó cực kỳ mini nó vẫn xảy ra, nhưng về nguyên tắc thì nó phải đủ sóng ABC, tức là khả năng rất là cao là con này sẽ còn một nhịp giảm dài nữa. Đó, sau đó bắt đầu từ đây bật lên, phải đục qua được cái đáy này rồi sau đó mới bật lên, tạo có sóng C rồi bật thì có thể nó sẽ về hẳn 4.000, nhưng đấy là về mặt lý thuyết thôi, còn thực tế thì rất khó để mà nó, đúng không ạ? Về mặt thực tế thì rõ ràng là cái ngày hôm thứ 5 nó giảm rất là mạnh rồi, thì ngày thứ 6 lại tăng lên bao trùm luôn, thế nên là rất khó ở chỗ này để có thể giảm tiếp. Thế thì chúng ta sẽ cần quan sát cái mốc sau đây, chính là cái mốc 5.000 ở đây, chính là cái mốc đỉnh này. Đó, tại sao cái mốc đỉnh này? Nó chính là cái vùng ở chỗ cũ này, mọi người thấy không ạ? Đó, cái vùng hỗ trợ cũ ở đây, đây là vùng hỗ trợ để làm sao để đẩy cái giá này tăng tiếp, và sau khi phá qua thì chỗ này mọi người thấy nó test lại, và chỗ này thành tường thủ của sell luôn. Thế nên nếu trong trường hợp mà giá chạm vào vùng này thì kiểu gì cũng điều chỉnh, mọi người thấy không ạ? Chạm vào vùng này một cái là giảm rất là mạnh, giảm gần 400 giá, sau đó thì bây giờ tăng lên, và nếu trong trường hợp nó tăng lên mà nó phá được qua cái vùng 5.000 này thì khả năng rất là cao là con vàng này sẽ bay luôn, tức là nó sẽ đi theo kịch bản sóng 5 chứ nó không giảm có sóng 4 ABC nữa. Đó, và con sóng này tăng lên sẽ là con sóng 3 luôn.
Thế thì đó là cái mà chúng ta cần phải lưu ý. Như vậy tuần sau chúng ta sẽ ưu tiên cho việc là gì ạ? Canh. Nếu trường hợp mà nó phá được qua 5.001 này, chúng ta mạnh dạn chúng ta tìm điểm hồi và buy thôi. Đó, còn nếu trường hợp mà nó chạm vào mà không phá thì chúng ta cứ mạnh dạn sell một lệnh trước, không vấn đề gì cả. Bởi vì chỗ này là cái vùng cản rất là mạnh và sell đối thủ ở đây. Và thời gian gần đây thì mình thấy là những cái pha cản ấy, nó có thể test đi test lại đến 4-5 lần là chuyện bình thường. Không có nghĩa là nó chặn 2-3 lần là nó phá đâu, đúng không ạ? Nên là chúng ta vẫn có thể đặt bắt được nếu trường hợp giá chặn vào đây mà không phá nhá. Và chúng ta SL thì bây giờ tầm này SL phải tầm 20 giá, và chúng ta phải chấp nhận cái việc là giảm volume đi thì mới gồng được. Được chưa? Rồi, đấy là trường hợp mà nó tăng. Còn trường hợp nó giảm thì sao? Khi nào để nó xác nhận nó giảm? Thì thực tế ở đây nó đang là giảm rồi. Trend của nó vẫn đang trên giảm mà, đúng không? Vẫn trên giảm. Thì ở đây nó có một cái trend tăng, nhưng mà cái đỉnh này chưa vượt đỉnh đấy thì chưa hình thành trend tăng đâu, mà nó vẫn đang là trong trend giảm dài. Đó. Thì ở đây nếu trong trường hợp mà giảm ấy thì con này cũng có một cái trường hợp nữa xảy ra như sau là gì? Cái con sóng này là con sóng A của con 4, con này là con A, B, C, có con B trong con 4 và sẽ xuống con C nữa, tức là nó có hoàn toàn có khả năng tăng thêm nhịp nữa rồi giảm tiếp, tăng phá qua đây rồi nhưng vẫn giảm, tức là sẽ tạo ra một con flat mọi người. Đó, tạo ra flat. Vì con này 3 sóng này thì con này flat rồi. Đây, mình sẽ kèm một đường kênh giá để mọi người sẽ dễ rõ hơn. Đó, đi lên. Được chưa? Thì hoàn toàn có thể khi mà nó phá cái vùng này thì nó lên trên này, nó chạm vào đây. Đây, chạm vào đây. Đó, thì có thể nó sẽ điều chỉnh. Nếu trường hợp mà nó không phá được cái đường trend này thì lại quay đầu đi xuống và nó tạo một con sóng B flat. Đấy. Thì chúng ta buy, chúng ta cũng sẽ buy TP lên cái vùng này là cũng đẹp rồi. Thực ra phá 5.000 và TP lên trên này là bao nhiêu ạ? À đây phá 5.001 so với mọi người nhé, 5.001 lên trên này là 5.003 thì vậy ăn là 200 giá rồi. Nhưng mà cái đấy là câu chuyện mà nó tăng. Nhưng mà nếu trường hợp nó giảm luôn từ đây thì chúng ta bắt như nào? Thì chúng ta cũng sẽ có đúng cái trend line này luôn. Và nếu trong trường hợp nó phá vỡ được cái trend line này, phá cái đáy này này, chính là phá cái đáy 4.600 đây này, thì nó sẽ sập. Đó, sập tiếp. Tại vì cái đáy này là cái đáy mà tạo ra cái đỉnh hiện tại và nến đây rất là mạnh. Đây chính là cái vùng lắp gáp cũ luôn. Mọi người thấy không ạ? Một cây tăng ở đây, ba cây nến giảm và đẩy lên một cây nến tăng. Ba cây này là ba cây doji nhá. Thì đến đây lại một cây doji nữa. Như vậy đây là cái xuống tiếp diễn tăng và bio đang thủ như này rất chắc, nên nó phải phá được cái vùng này thì nó mới giảm tiếp được. Đó, như vậy kịch bản tuần tới này tóm lại cho mọi người nhá. Buy ở đây khi mà test lại trend, phá trend rồi thì hạn chế, còn nếu mà muốn sell đợi nó phá cái vùng này thì sell. Đó, hoặc là gì ạ, lên trên vùng này thì sell. Đó, đây mình sẽ vẽ mũi tên lên trên cái vùng cản như này thì sell xuống, hoặc là phá qua thì ta ưu tiên buy lên. Đó, thì như vậy chúng ta sẽ có những cái điểm vào lệnh như thế. Còn thực sự là mọi người nhìn ở đây thì nó chạy có thể là vài trăm, 100-200 giá, nhưng mà nói thật mọi người thì 100-200 giá trong một ngày bây giờ nó là chuyện quá bình thường. Chúng ta cứ canh những mốc như vậy chúng ta bắt nhá. Được chưa? Đó, thì đấy là quan điểm cá nhân của mình với con vàng. Và ở trong những khung nhỏ hơn chắc chắn sẽ có những tín hiệu nhỏ hơn, nhưng ở đây thì mình sẽ phân tích dựa trên khung lớn và hàng ngày mình sẽ cập nhật thêm cho mọi người. Có điểm vào lệnh thì mình sẽ báo cho mọi người nhé. Rồi chúng ta sang đến con Bitcoin. Rồi Bitcoin thì hôm vừa rồi cũng làm cho mọi người khá là lo sợ, tại vì khi mà nó phá qua vùng hỗ trợ này cái nó sập một phát về đến vùng 60k. Và mình có nói với mọi người rất nhiều rồi, đây nếu như mọi người nhìn từ góc độ đầu tư thì đây là những cái cơ hội, còn nếu như mọi người đang short hoặc đang long theo cái kiểu của cái forex thì đây sẽ là rủi ro. Thực tế mọi người là nói như này, Bitcoin thì nó là cái anh cả của thị trường tài chính crypto rồi, và nếu trường nó có sập ấy thì chỉ có thiên nga đen và tất cả các thị trường co sập hết. Thị trường tài chính toàn cầu cũng có vấn đề luôn, chao đảo luôn. Đó, thế nên là mình nghĩ cái việc Bitcoin mà nó có thể mất giá hoặc sập quá sâu là điều không thể, và kể cả có sâu thì chúng ta cứ mua và kiểu gì nó cũng phải tăng lại. Đó, đấy là quan điểm cá nhân của mình dưới cái góc độ đầu tư. Nhiều anh chị thì cứ nói nhìn thấy nó sập này thì lại nghĩ là nó chắc là về 5x đấy, sập về 5x chắc là về 4x ấy. Thì nói thật với mọi người, nói kiểu đấy thì ai chẳng nói được, đúng không ạ? Còn mình nói là mình làm về đến vùng 77k mình đã mua rồi, hôm vừa rồi về đến vùng 61k mình lại mua thêm tiếp nữa. Đó, mình cứ mua dần như vậy thôi, cứ mỗi một tuần 100 đô 200 đô tùy theo cái vốn của mọi người. Và đến sau khoảng tầm 1 năm thì mọi người sẽ xem là chúng ta sẽ có bao nhiêu tiền, nhưng chúng ta phải kiên nhẫn chờ đợi. Chứ còn nếu mà nó về được cái giá này cả mọi người bán hết thôi, bán đi sợ còn sập nữa thì nó thật, mọi người bán tài sản đi thì không bao giờ có tiền được. Đấy là mình chia sẻ rất là thật luôn. Đó, nên tùy mọi người. Tất nhiên mỗi người sẽ có một quan điểm khác nhau, mình không có áp đặt tư duy của mình cho tư duy của mọi người.
mỗi người sẽ có một cái cách đầu tư khác nhau, lướt sóng hay là swing thì tùy, nhưng với mình thì đây là những cái cơ hội để mình có thể mua được tài sản giá rẻ. Đó, đương nhiên có thể Bitcoin còn sập nữa, đó có thể nhá, mình không có nói là chắc chắn ở đây là đáy rồi, nó có thể sập đến tầm 50k 40k càng tốt. Đó, mình càng mong có sập, nó sập càng tốt để mình mua được tài sản giá rẻ. Đó, còn mọi người nghĩ nó sập là nó hết thì tùy thôi, cái đấy là tùy, tại vì mình chưa bao giờ thấy tài sản nó sập mà nó không tăng lại cả, kể cả chứng khoán, kể cả vàng, đúng không ạ? Và nó có sập thì chăng nữa, dù thế nào thì rồi tương lai nó vẫn tăng, chẳng qua là nó có thể là chậm hơn một chút, lâu hơn một chút, nhưng về tương lai, về dài hạn nó vẫn tăng. Ôm đất cũng như vậy mà, đúng không ạ? Chúng ta có thể chết năm nay, chết 4-5 năm, nhưng sau đấy nó vẫn tăng và chúng ta vẫn có lãi bình thường. Đó, đương nhiên là nó ít hay nhiều thì phụ thuộc vào cái việc chúng ta gồng lời bao nhiêu, được chưa? Đó, thì Bitcoin thì mình sẽ thiên về cái trường hợp là mua gom, tầm này chỉ mua gom, mình không có sell, thế nên mình sẽ không bằng mọi người lại sell nhá, được chưa? Rồi thì đó là quan điểm cá nhân của mình về con Bitcoin và cũng là bài phân tích trong video này. Và trong quá trình mình phân tích thì có chỗ nào mọi người thắc mắc hay cần mình hỗ trợ điều gì thì cứ inbox trực tiếp cho mình. Và cũng rất là mong mọi người thông cảm là cái máy tính laptop của mình nó khá là cũ rồi, nên là quay video thì có chỗ nó sẽ bị chậm hoặc nó bị giật hay nó bị đơ, thì mọi người thông cảm cho mình nhé. Đó, mình cũng đã rất là cố gắng rồi, nhưng cái máy tính của mình nó vậy thì chấp nhận thôi. Và chắc là ra Tết thì mình sẽ phải đổi máy. Đó, còn mình làm việc bình thường làm trên máy cây cơ nên nó nhanh, còn cái máy laptop thì lâu quá rồi, từ 2016 đến giờ rồi, là cũng được chục tuổi rồi, nên là nó chậm là đúng thôi. Đó, nên mong mọi người thông cảm nhé. Rồi bây giờ mình xin dừng lại ở đây và xin chúc tất cả mọi người một tuần mới chúng ta giao dịch thành công, cả hai thật nhiều lợi nhuận ở thị trường forex nhé. Xin chào mọi người, hẹn mọi người những video lần sau.